Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Vào 3 giờ đêm, tôi nghe thấy tiếng bố mẹ đang xì xầm ngoài cửa. Con bé mới về hôm nay là thật hay giả? Tôi không biết. Cảm giác giống hơn đấy. Vẫn phải cẩn thận thì hơn, mình quên là tuần trước. Mất 4 ngày mới bại lộ à? Đó còn là cách cũ mà. Tôi còn tưởng mình đang ngủ mớ. Hai người này nửa đêm không ngủ, mà đứng ngay cửa thì thao cái gì vậy? Và giây sau, tiếng mở cửa vang lên. Tôi liền nhắm mắt vờ ngủ. Chưa dậy đúng không? Chưa. Mặc dù trong lòng có 10.000 vấn đề, nhưng tôi vẫn giả vờ như đang ngủ. Bên tai đột nhiên không có động tĩnh nữa. Họ đi rồi ư? Nhưng hình như tôi không nghe thấy gì. Ngay khi tôi vừa định mở mắt ra, trên mặt đột nhiên cảm thấy một luồng không khí ấm áp. Toàn thân tôi trở nên cứng ngắc. Trong bóng tối, có người đang tiến lại gần, đang nhìn chằm chằm vào mặt tôi. Họ cứ nhìn chăm chăm thế 1 phút, sau đó mới chịu đứng lên. Hình như đang ngủ rồi. Vị trí của nốt ruồi trên trán có đúng không? Chắc là đúng đó. Nhưng nó nằm hơi ngay chính giữa. Tôi cũng không chắc lắm. Vậy ngày mai lúc con bé thay quần áo, tôi sẽ tìm cơ hội để vào xem sẹo trên chân trái còn không. Lại có tiếng động bên cửa. Hình như họ rời đi rồi. Nhưng trong lòng tôi vẫn căng như dây đàn. Đúng là trên chân tôi có một vết sẹo, là do tôi bị ngã xe đạp lúc còn nhỏ. Nhưng rõ ràng lúc đó tôi bị thương bên phải. Trằn trọc mãi đến sáng, tôi không thể ngủ thêm được. Một mặt mẹ tôi đang dọn bàn, một mặt bà chào tôi như thường lệ. Dậy rồi hả con, mau đi đánh răng ăn sáng này. Có vẻ như không có gì sai cả. Nếu không phải đêm qua cả đêm không ngủ, thì tôi chắc chắn sẽ nghĩ chuyện đêm qua chỉ là mơ. Khi tôi đánh răng xong và ngồi vào bàn ăn, bố mẹ tôi cũng ngồi đối diện. Mẹ nhìn tôi rồi nở một nụ cười, sau đó đẩy dĩa bánh bao đến trước mặt tôi. Sáng sớm nay bố con đặc biệt xếp hàng để mua bánh bao rau mùi mà con thích đó. Nhân lúc nó còn nóng ăn cho ngon còn ạ. Nhưng tôi nhìn vào dĩa bánh bao trước mặt, chậm chạp không động đũa. Tôi chưa bao giờ ăn rau mùi. Không biết tại sao, tôi luôn nghĩ nó có mùi hôi. Chính vì lẽ đó, khi còn nhỏ, tôi không ít lần bị mẹ cằn nhằn. Nhưng bây giờ trong mắt hai người họ lại tràn đầy hy vọng. Phải làm sao? Tôi có nên ăn không? Cổ họng tôi hơi khô. Chẳng lẽ chỉ nhớ tôi có vấn đề, hay là họ đang cố thăm dò tôi? Tiểu Diệp, sao con không ăn đi? Có phải mùi lạ không? Chính câu nói này đã cho tôi gợi ý. Nếu bình thường thì phải hỏi tôi có thích ăn món này hay không chứ? Nhưng ông ấy lại hỏi tôi mùi vị có lạ không? Tôi đẩy đĩa ra, đúng là lạ thật. Bố mẹ không nghĩ vậy ư? Rõ ràng họ đã ngây ra một lát. Hai người lúng túng nhìn nhau. Xem ra tôi nói chúng tim đen rồi. Tôi chớp thời cơ tiếp tục bố mẹ. Sao hôm nay hai người có gì đó không đúng lắm? Bộ có chuyện gì ư? Mẹ tôi lập tức trưng ra một nụ cười. Nào có chuyện gì chứ? Con không phải thấy con về rồi. Bố con mừng còn không hết nữa là. Bố tôi tiếp tục phụ họa. Xem ra chỉ nhớ tôi, lại quên bén đi con gái cưng không ăn được rau mùi rồi. Có vậy mà cũng quên. Tôi giả vờ bất mãn. Vậy con phạt bố sáng nay sẽ mua bún ốc của tiệm Thậm Tu. Quán bún đó cách nhà tôi khoảng 1 tiếng lái xe. Trước tiên để bố đi đã, tôi sẽ dễ nói chuyện hơn. Thấy bố tôi do dự, tôi cố ý hỏi. Bố, lần này có phải là bố đang giả vờ vui vẻ đúng không? Mẹ tôi nhanh chóng nháy mắt với bố. Nào có, đợi bố con ăn xong rồi lát ông ấy đi mua đó mà. Nhưng ngay khi tôi muốn thở phào nhẹ nhõm, bà ấy đột nhiên nói, phải Tiểu Diệp, mẹ có mua cho con một chiếc váy. Lát nữa con thử xem có vừa không. Không còn cách nào, tôi đành đứng lên đi lấy váy với mẹ. Nhưng ngay khi vào phòng, tôi đã phát hiện có điều gì đó bất ổn. Đầu giường trong phòng ngủ luôn treo bức ảnh gia đình 3 người chúng tôi. Trong ảnh, bố mẹ tôi vẻ mặt rạng rỡ vòng tay qua người một cô bé. Cô bé đó với tôi trông rất giống nhau, nhưng tôi thừa biết người trong hình chẳng phải là mình. Cảm giác này thật thần kỳ, giống như khi bạn đảo ngược hình ảnh của mình. Rõ ràng vẫn là khuôn mặt của bạn, nhưng nhìn thế nào cũng không đúng. Mẹ tôi thấy tôi đứng đơ ra, sao đấy con? Tôi vừa ngớ ngạch. Dạ không có gì, hồi nhỏ con dễ thương quá nhỉ. Sau đó mẹ tôi tiến tới tủ quần áo và lấy ra một chiếc đầm màu vàng. Con xem có thích không? Tôi lắc đầu, trưng ra bộ dạng không thích. Màu này thì quá sáng rồi mẹ ạ, con là thiếu nữ mà, mặc tươi một chút cũng có sao đâu. Tôi giả vờ nhìn lên nhìn xuống. Kiểu dáng thì cũng được, chỉ là con không thích màu này thôi. Vừa mua về con đổi được không mẹ? Hay là mẹ đi đổi cái màu đen đi, quầy shop không gần đây. Mẹ còn lặn lội đường xa để đi đổi à? Vừa hay quán Thậm Tu cũng cần chỗ trung tâm thương mại. Hay là lát nữa để bố chở mẹ đi luôn đi. Đó giờ con đâu có thích màu sáng, mẹ cũng biết mà. Lần này con về, sao bố mẹ lạ thế? Hay là hai người đang có chuyện gì giấu con à? Mặc dù trong lòng không vui,
Nhưng chắc vì sợ lộ cây kim trong bọc, mẹ tôi đành phải gật đầu đồng ý. Và khi hai người họ ra ngoài, tôi lập tức lục tung mọi thứ. Theo như lời họ nói đêm qua, trước khi tôi về nhà, vẫn còn có mấy người nữa. Tôi mở laptop của bố ra xem. Bởi vì ông ấy cài đặt hệ thống tự động đăng nhập, sau khi mở máy, tôi có thể đăng nhập thuận lợi. Tôi nhanh chóng mở lịch sử trò chuyện của bố và mẹ, để xem bên trong có thể tìm thấy thông tin gì không. Mình mua đồ xong chưa? Mua rồi, mình không biết tôi cực khổ cỡ nào đâu. Phải đăng ký khám trước. Mới được kê thuốc mà còn chỉ kê cho có 7 viên, không biết có tác dụng gì không. Có 5 viên, đủ dùng. Nó vừa về nhà rồi. Mình mau về đi. Một mình tôi em là không xong đâu, lần này sao nhanh vậy? Mình đừng nói gì cả, đừng để nó phát hiện gì, hôm nay chắc tôi về muộn đấy. Đợi tôi về rồi hẳn thăm dò tiếp, nhớ để thuốc vào trong sữa đó. Đọc đến đây tôi toát mồ hôi lạnh, xem ra sữa đêm qua mẹ mang đến cho tôi cũng có vấn đề. Cũng may là tối qua tôi có lướt trúng một bài viết làm trắng da bằng sữa. Bất chợt, tôi chợp lấy cốc sữa mẹ đã mang cho tôi. Tôi lại mở hộp thoại của bố tôi và tôi. Nhưng những gì tiếp theo nhìn thấy khiến tôi rùng mình. Sao chứ? Bắt đầu từ ngày 13 tháng 9, cứ cách vài ngày, tôi sẽ gửi tin nhắn mình về nhà cho bố. Tôi bối rối nhìn vô số lời nhắn tương tự trước mắt. Đột nhiên cảm thấy lưng đổ mồ hôi, bởi vì căn bản tôi không gửi những tin đó. Tin nhắn cuối cùng trên điện thoại của tôi hiển thị gửi vào tối ngày 30 tháng 9, cũng chính là ngày hôm trước. Đây chính là tin nhắn tôi định gửi cho bố khi tôi chuẩn bị về nhà, nhưng ông không trả lời. Kết hợp với cuộc trò chuyện của ông và mẹ tôi, nghĩa là ngoài tôi ra, trong thời gian này còn có rất nhiều tôi khác trở về nhà. Họ từ đâu chui ra thế? Rồi họ đi đâu cả rồi? Chắc chắn bố mẹ đã giấu tôi rất nhiều chuyện. Tôi tắt máy tính, tiếp tục tìm kiếm trong phòng của họ. Nếu nhớ không nhầm, bố tôi có thói quen viết nhật ký. Nhật ký của Ngao Bái, thứ 6, ngày 13 tháng 9. Con gái tôi đột nhiên gửi tin nhắn nói muốn về nhà, không phải mới bắt đầu đi học à? Thứ 7 ngày 14 tháng 9, cô ta không phải con gái tôi. Chủ nhật ngày 15 tháng 9, thật kỳ lạ. Cô ta và Tiểu Diệp trông rất giống nhau, ngay cả giọng nói và thói quen, gần như giống hệt nhau. Nhưng bây giờ nhớ lại, có vẻ cô ta thuận tay trái. Mặc dù là gương mặt của Tiểu Diệp, nhưng luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Hơn nữa sắc thái biểu cảm cũng có phần cứng ngắc, nhưng những điều này quá khó để nghi ngờ. Nếu không phải cô ta cứ hỏi tôi, bố nghĩ con là con sao? Suýt nữa là tôi bị cô ta lừa. Tôi không biết cô ta từ đâu ra. Con gái thật của tôi đâu? Tại sao khi tôi nói cô không phải con gái tôi, thì cô ta sẽ biến mất trước mặt tôi? Con bé lại gửi tin nhắn quay về nhà cho tôi. Nghĩa là sao? Ngày mai con bé nó có về không? Vậy người quay về đó có phải là con gái tôi không? Thứ năm ngày 19 tháng 9, so với lần trước, người lần này giống hơn không chỉ nhiều. Khuôn mặt, ngay cả ăn cơm cũng dùng tay phải. Nhưng tôi phát hiện, nốt ruồi trên trán cô ta lại nghiêng sang một bên khác. Tiểu Diệp dị ứng lông mèo, nhưng cô ta lại ôm thắm thiết con mèo hàng xóm. Quả nhiên thử là lòi đuôi chuột ngay. Thứ 7 ngày 21 tháng 9. Quả nhiên đúng như tôi nghĩ. Mỗi lần sau khi bị phát hiện, ngày hôm sau cô ta lại xuất hiện. Nhưng lần sau sẽ sửa chữa những thiếu sót của lần trước. Điều này càng khiến chúng tôi khó phân biệt hơn. Có phải là Tiểu Diệp thật hay không? Thứ hai ngày 23 tháng 9. Sự phòng bị của cô ta ngày càng cao. Có lẽ chúng tôi cần phải có biện pháp đặc biệt hơn. Chủ nhật, ngày 29 tháng 9. Lần này thật sự rất giống con gái tôi. Mọi thứ đều đúng cả. Nhưng tại sao cô ta vẫn hỏi câu hỏi đó? Bố nghĩ con là con sao? Thứ hai, ngày 30 tháng 9. Nguy quá, suýt nữa bị cô ta qua mặt. Làm sao con gái tôi không biết? Nhật ký ma cà rồng là phim truyền hình Mỹ con bé yêu thích. Thứ tư, hôm nay, ngày mồng 2 tháng 10. Không thể bị động như vậy nữa. Đến giờ còn không biết con gái tôi ở đâu. Có an toàn không? Tôi nhớ, ngoại trừ lông mèo, từ nhỏ Tiểu Diệp cũng dị ứng với nấm đông cô. Nhật ký kết thúc ở đây. Tôi cẩn thận đặt cuốn nhật ký trở lại chỗ cũ. Bắt đầu nghĩ về tình hình hiện tại. Theo như nhật ký của bố tôi và nội dung trong ngoặc cắt, từ tháng trước, đã có liên tiếp người mạo danh là tôi xuất hiện tại nhà. Và dần dần, so với tôi của những lần trước luôn mang gương mặt kỳ lạ và động tác cứng đờ thì ngày càng giống tôi hơn. Trong quá trình này, họ liên tục hỏi bố mẹ tôi bản thân họ có phải là tôi không. Và một khi bị phát hiện không phải là tôi thật, bọn họ sẽ biến mất. Nghĩ đến đây, sống lưng tôi lạnh cả lên. Nếu như có một tôi khác trước đây mà không bị họ nhận ra thì sao? Đúng như lời bố tôi viết trong nhật ký, nếu ông và mẹ tôi trả lời là phải, vậy tôi đó sẽ thay thế chính tôi rồi, trở thành con gái của họ ư? Nói như vậy, nếu bây giờ tôi bị họ nghi ngờ, sau khi đưa ra kết luận rằng tôi không phải là tôi, liệu tôi có giống những người mạo danh, cứ vậy mà biến mất không? Nhưng vấn đề là, làm sao tôi chứng minh được tôi chính là tôi? Chủ nhật,
Ngày 15 tháng 9, thời tiết nhiều mây, con bé lại gửi tin nhắn cho tôi sẽ quay về. Mình nghĩ sao? Ngày mai con nó vẫn về à? Vậy người ngày mai về có phải con gái ta không? Thứ năm, ngày 19 tháng 9, thời tiết tốt, lần này có càng giống hơn lần trước. Không chỉ là khuôn mặt, mà còn là thói quen thuận tay phải nữa. Nhưng tôi thấy nốt ruồi trên trán cô ta bị lệch, quả nhiên thử là bị lòi đuôi chuột ngay. Diệp Diệp dị ứng với lông mèo, nhưng nó vẫn ôm hôn con mèo hàng xóm. Thứ bảy, ngày 21 tháng 9, thời tiết, mưa, quả nhiên đúng như chúng ta nghĩ. Sau mỗi lần bị phát hiện, ngày hôm sau cô ta lại xuất hiện, nhưng lần sau, cô ta sẽ sửa chữa những thiếu sót. Điều này khiến chúng ta càng khó phân biệt hơn, đó có phải là Diệp Diệp thật không? Thứ hai, ngày 23 tháng 9, thời tiết, tốt, sự đề phòng của cô ta ngày càng cao. Có lẽ chúng ta cần một số biện pháp đặc biệt. Chủ nhật, ngày 29 tháng 9, thời tiết, đẹp, lần này hình như thật sự là con gái tôi. Mọi thứ đều đúng cả. Nhưng sao cô ta lại hỏi câu đó, bố? Nghĩ con là con sao? Thứ hai, ngày 30 tháng 9, thời tiết, nhiều mây, nguy quá, suýt nữa bị cô ta qua mặt. Làm sao con gái tôi không biết? Câu chuyện về con lạc đà khóc là do tác giả Tám Mao yêu thích của con bé viết. Nhưng mà, nếu lúc đó tôi trả lời là phải, thì sẽ xảy ra chuyện gì? Thứ tư, hôm nay, ngày mồng 2 tháng 10, thời tiết, tốt, không thể bị động như vậy nữa. Đến giờ vẫn chưa biết con gái tôi ở đâu. Có an toàn không? Tôi nhớ, ngoại trừ lông mèo, từ nhỏ Diệp Diệp đã dị ứng với nấm đông cô. Nhật ký kết thúc ở đây. Tôi cẩn thận đặt cuốn nhật ký trở lại chỗ cũ. Bắt đầu nghĩ về tình hình hiện tại. Theo nội dung trong nhật ký và WeChat của bố tôi, từ tháng trước, những người giả danh tôi cứ xuất hiện ở nhà. Và dần dần, những tôi này sẽ sửa chữa những thiếu sót của lần trước. Ngay từ đầu khuôn mặt kỳ lạ, động tác cứng ngắc lại trở nên ngày càng giống. Trong quá trình này, họ sẽ liên tục hỏi bố mẹ tôi bản thân họ có phải là tôi không, và một khi bị phát hiện không phải là tôi thật, họ sẽ biến mất. Nghĩ đến đây, tôi không khỏi cảm thấy lạnh ở sống lưng. Nếu như có một tôi trước đây, không bị họ nhận ra thì, giống như trong nhật ký bố viết, nếu bố mẹ tôi trả lời là phải, thì người mạo danh đó sẽ thật sự thay thế tôi, trở thành con gái của họ. Nếu nói vậy, lỡ bây giờ tôi bị họ nghi ngờ, rồi đưa ra kết luận tôi không phải tôi, liệu tôi có giống họ, cứ vậy mà biến mất không? Nhưng vấn đề là, làm thế nào để chứng minh tôi là tôi? 7. Khoảng cách họ về nhà. Còn khoảng 40 phút nữa. Điều quan trọng nhất lúc này là, lát nữa mẹ tôi đổi đầm về. Muốn kiểm tra xem vị trí vết sẹo của tôi có đúng hay không. Mặc dù tôi không rõ tại sao ký ức của tôi và họ lại khác nhau, nhưng để không bị thương tôi vẫn phải chuyển vết sẹo ở chân phải sang phía sau chân trái. Vết sẹo này không tính là dài, nhưng nó vẫn là một vết sẹo lồi sẫm màu trên làn da mịn màng. Để che giấu nó thì không dễ dàng gì. Tôi đứng trước gương nhìn nửa ngày. Tôi chợt nhận ra rằng tôi không cần phải để mẹ tôi thấy vết sẹo không có ở chân phải. Lát nữa là lúc mặc đầm, tôi cứ đứng bên phải của mẹ, kiểm soát góc độ, giả vờ vô tình vén phía trái của đầm lên, để bà ấy có thể nhìn thấy phía sau chân trái có vết sẹo là được. Nếu không đến gần và quan sát cẩn thận, chỉ cần không lại gần nhìn kỹ, thì ai mà biết được vết sẹo đó có phải là vết cũ nói là làm chứ. Tôi lập tức lục túi trang điểm ra, dựa vào kỹ thuật vẽ vết thương giả bằng bút màu đỏ và xanh lúc còn học tiểu học, vẽ một vết sẹo ở phía sau đùi trái, đối xứng với vết sẹo bên phải. Để so sánh hiệu quả rõ ràng hơn, tôi còn cố ý dùng kem che khuyết điểm dặm nhiều lớp, để che đi vết sẹo thật ở bên phải. Khi thành công rồi, tôi đứng trước gương và nhìn xung quanh. Nhưng không biết có phải là ảo giác của tôi không? Nhìn tôi trong gương thật kỳ lạ. Loại không thể đói được. Thủ thuật này của thực hữu hiệu. 8. Tôi vừa mặc đầm vào, mẹ tôi liền vờ tìm thứ gì đó rồi xông vào trong. Còn tôi cũng vô tình để lộ vết sẹo ở chân trái ra, cho bà ấy thấy. Nhìn vẻ mặt yên tâm của mẹ tôi biết tôi đã thoát tội rồi. Nhưng khi tôi thay lại bộ đồ ngủ và ra khỏi phòng, thì họ đang ngồi tại sofa, tay cầm quyển album. Họ bảo tôi lại. Diệp Diệp, mau lại đây, bố con tìm thấy ảnh con hồi nhỏ này. Con nhìn tấm này đi, đây là bức hình chụp ngày đầu con đi học tiểu học đó. Bố con, hôm đó bố con khó lắm mới mượn được máy ảnh của đồng nghiệp. Con lại khóc ầm lên. Nói xong, mẹ tôi cầm bức ảnh khác lên và ngẩng đầu lên hỏi tôi, phải rồi, con còn nhớ thằng bé không? Trong ảnh, hình như là hai đứa bé học mẫu giáo đang ngồi cạnh nhau trên hai con ngựa đồ chơi.
Chúng làm mặt xấu để chụp hình. Cô bé bím tóc sừng dê là tôi, còn cậu bé kia đội mũ lưỡi chai. Tôi không tài nào nhớ nổi. Bức ảnh này bao lâu rồi vẫn giữ lại. Tôi chỉ còn cách nhận lấy bức ảnh, giả vờ không quan tâm. Bố mẹ, chắc là bố không giống những gì nói trên mạng đâu nhỉ. Lớn tuổi cũng bắt đầu hoài niệm rồi. Mới nói chút đã vậy rồi. Tôi nhìn kỹ bức ảnh, cố gắng tìm ra manh mối trong đầu. Đứa bé này mẹ tôi nhìn tôi một cái, chẳng phải là đã lật ra sao? Nghĩ lại trước đây con với Giai Hâm quan hệ tốt thế nào, lớn lên không qua lại tiếc quá nhỉ. Diệp, dường như bố tôi sợ mẹ nói quá nhiều nên đã ngắt ngang. Con có nhớ thằng bé không? Giai Hâm, bằng Giai Hâm. Trong đầu tôi lập tức hiện lên hình ảnh một người để tóc bím nhỏ sau gáy, lúc nào cũng không thuộc được bảng cửu trương. Bố mẹ cậu ấy đã ly hôn, hai mẹ con cậu ấy sống dưới nhà tôi, lại cùng trường mẫu giáo với tôi. Khi còn nhỏ, chúng tôi là những người bạn thân thiết. Nhưng sau đó không biết có biến cố gì, quyền giám hộ cậu ấy đã chuyển sang bố. Cũng từ đó, chúng tôi dần dần cắt đứt quan hệ. 1 năm sau khi cậu ấy rời đi, mẹ cậu ấy cũng chẳng biết cậu ấy đi đâu. Mặc dù lâu rồi chưa nhớ đến Giai Hâm, nhưng tôi chắc chắn khuôn mặt của cậu ấy không giống với trong ảnh. Tại sao lại như vậy? Tôi bắt đầu nghi ngờ. Chẳng lẽ là trí nhớ của tôi có vấn đề sao? Hay nói cách khác, chẳng lẽ tôi giống như những gì bố viết trong nhật ký? Tôi không phải con người thật của tôi. Diệp. Thấy tôi ngây ra, giọng nói của bố tôi có chút cảnh giác. Tôi nhanh chóng giấu đi những nghi ngờ, cười khẩy, tiểu tử này không biết bây giờ đã học thuộc lòng bảng cửu trương chưa? Bố mẹ tôi nhìn nhau, biểu cảm rõ ràng là thư giãn. Không còn sớm nữa. Mẹ tôi nhìn lên đồng hồ trên tường. Tôi đi nấu cơm trước. Diệp, con về phòng nghỉ ngơi trước đi, bố giúp mẹ con một tay. Bố tôi cũng nói, bên ngoài khói bụi nhiều, cổ họng con luôn không tốt, không có việc gì thì đừng ra ngoài, con cẩn thận thì hơn. Khi nói điều này, ánh mắt ông ấy có chút né tránh. Không Chín ngồi trên giường. Tôi nhanh chóng sắp xếp các vấn đề hiện tại. Một là tại sao lại xuất hiện nhiều tôi vậy? Họ đến từ đâu? Có liên quan gì đến tôi? 2. Tại sao ký ức của tôi và thực tại, hay nói cách khác là ký ức tôi với những gì bố mẹ nói lại khác nhau? 3. Thủ đoạn cưỡng chế mà bố tôi đề cập trong nhật ký là gì? Vừa rồi vẻ mặt của ông ấy có vẻ không đúng, chẳng lẽ là đang định làm cái gì? 4. Tại sao gương mặt của Giai Hâm lại thay đổi? Nghĩ tới đây, tôi chợt nhận ra rằng khi cậu ấy chuyển đi, tôi còn quy của cậu ấy. Vậy từ trong mạng xã hội của cậu ấy có thể tìm ra được gì không? Tôi lập tức cầm điện thoại lên, tải app quy về. Tìm kiếm tên cậu ấy trong danh sách bạn bè. Biệt danh cậu ấy là Patrick Lạc Đường. Ghi chú thêm là bằng Giai Hâm. Cũng may lúc đó đã viết ghi chú, nếu không thật sự không nhớ được tên mạng của cậu ấy. Lịch sử trò chuyện đã bị mất từ lâu rồi. Tôi phải bắt đầu với trang cá nhân của cậu ấy. Tường của cậu ấy rất đơn giản, thậm chí có chút sơ sài, hiển thị công khai chỉ có qua loa mấy điều. Cũng đã qua nhiều năm rồi. Kẻ đó đã chuyển trường. 1 năm uống 2 lần. Đến bài viết vào ngày 9 tháng 11 năm 2015. Lượt xem 311, lượt thích 2, chẳng ai muốn cùng tôi đón năm mới sao? Quên đi, một mình cũng được. Đến bài viết ngày 31 tháng 12 năm 2015. Lượt xem 16, lượt thích 1. Hôm nay không đi học. Giáo viên lại không phát hiện. Hi, làm người vô hình cũng có lợi đấy. Đến bài viết ngày 25 tháng 2 năm 2016. Lượt xem 11 lần, lượt hôm nay 1. Bạn cùng bàn của tôi lại hỏi tôi tên gì? Tôi thực sự có cảm giác không tồn tại ư? Đến bài viết ngày 8 tháng 4 năm 2016. Lượt xem 9 lần, lượt thích 1. Tôi thành người vô hình à? Bài viết ngày 5 tháng 7 năm 2016. Lượt xem 7 lần, lượt thích 1. Không ai nói gì. Chỉ có thể nói chuyện với chính mình trong gương. Bài viết ngày 15 tháng 3 năm 2017. Lượt xem 5, lượt thích 1. Cậu ấy cũng khá thú vị. Cậu ấy nói với tôi nhiều chuyện mà tôi đã quên từ lâu. Bài viết ngày 7 tháng 7 năm 2017, lượt xem 2. Lượt thích 1. Đây là động thái cuối cùng cậu ấy đăng. Cũng là chuyện 7 năm trước rồi, sau này cũng chẳng cập nhật gì nữa. Rõ ràng, từ sau khi bằng Giai Hâm chuyển trường thì cuộc sống không dễ dàng gì. Hình như cậu ấy không có nhiều bạn mới. Nhưng trong bài cuối mà cậu ấy đăng là đang đề cập đến ai? Vì quá nghi vấn, tôi đã thử gửi cho cậu ấy một tin nhắn. Này, cậu còn nhớ tôi không? Phan Diệp, chúng ta chơi với nhau từ nhỏ. Lâu rồi không gặp.
Dạo này sao rồi? Con cá trích sao biển trong ảnh đại diện là màu xám, hiển thị cậu ấy không hoạt động. Tôi chờ một lát vẫn không có động tĩnh gì, chỉ còn cách tắt hộp thoại. Mở trang cá nhân của tôi. Ảnh nền vẫn là nước mắt thiên sử vĩnh cửu được mua với giá 10 tại cửa hàng năm đó. Tôi tự ý lướt qua. Những bài đăng trước đây toàn là những bài ngây ngô và bài viết xến xúa. Một khí chất không chính thống đăng đến. Nhưng bản tin lại hiển thị có 3 tin mới. Mở ra xem là của Bàng Giai Hâm. Phan Diệp, tôi gửi tin nhắn cho cậu nhưng cậu chưa trả lời. Chỉ có thể để lại tin cho cậu thôi. Hy vọng cậu không giống những người khác mà quên tôi. Hay nói cách khác là quên tôi thực sự là ai. Xin lỗi, nhưng tôi không biết nói những điều này với ai cả. Lúc đầu là bố mẹ tôi luôn nhớ tôi là một người khác, không giống với con người thật của tôi. Sau đó từ từ, những người khác cũng bắt đầu quên đi nguyên bản của tôi. Họ dường như muốn biến tôi thành một người khác. Ngày mồng 1 tháng 4 năm 2021, cầu xin cậu, đừng quên tôi, được chứ? Xin lỗi, nhưng hình như tôi cũng sắp quên đi nguyên bản của mình là ai rồi. Ngày 26 tháng 5 năm 2022, cẩn thận với gương. Ngày mồng 10 tháng 7 năm 2022, tôi có chút bất an. Chẳng lẽ Bàng Giai Hâm cũng gặp chuyện giống tôi? Cậu ấy bảo tôi cẩn thận với gương. Và trong 2 bài cuối cùng của cậu ấy cũng đề cập đến chuyện cái gương này. Chẳng lẽ nói, người được đề cập trong động thái cuối cùng của Giai Hâm chính là bản thân trong gương? 10. Tôi chợt nhớ ra cách đây không lâu, lý thuyết gương Lê Cần từ lớp tâm lý học. Lê Cần nghĩ, khi em bé chào đời, nhận thức về bản thân của chúng là một trạng thái hỗn loạn chưa phân hóa. Nói cách khác, trong mắt chúng, bản thân giống như một đống mảnh vỡ của các bộ phận cơ thể được tạo thành từ từng phần một. Sau khi tiếp xúc với gương, em bé sẽ bước vào giai đoạn gương. Khi dần nhận thức được các cử động trở nên nhất trí với hình ảnh trong gương thì sẽ bắt đầu ghép nối các phần riêng lẻ trong nhận thức trước đó lại với nhau để tạo thành một bản thân hoàn chỉnh. Nhưng lúc này, chúng thường nhầm người trong gương với chính mình. Vậy có khả năng nào không? Giai Hâm, trong quá trình chuyển trường và chuyển nhà, tiếp xúc liên tục và buộc phải thích nghi với môi trường mới, chịu nhiều sự thờ ơ và coi thường, dần trở nên chống lại sự thay đổi này. Cho nên càng ngày càng cố ý hạ thấp sự tồn tại của mình, cho đến khi cậu ấy tiếp xúc với thế giới bên ngoài. Sau khi bản thân không còn cảm nhận rõ mình là một cá thể riêng biệt, thay vào đó, cậu ấy tìm kiếm sự công nhận từ chính mình trong gương. Như cậu ấy nói, thật thú vị khi nói chuyện với chính mình trong gương. Giống như một đứa trẻ vừa chạm vào gương, cậu ấy dần dần cho rằng người trong gương chính là mình. Như vậy sẽ khiến cho Bàng Giai Hâm trong gương tách ra. Nói cách khác, cậu ấy trong gương đã sống. Nhưng vấn đề là, mặc dù vậy, nó có thể giải thích sự bất thường của cậu ấy. Tôi lại chưa hề trải qua những chuyện này. Vậy tại sao có nhiều tôi xuất hiện thế? Sau tất cả, tôi không nghĩ rằng người trong gương là tôi. Lẽ nào thứ này có thể lây nhiễm? Là cậu ấy lây cho tôi. Nhưng lâu như vậy chưa từng tiếp xúc. Sao cậu ấy lây cho tôi được? Không thể lây qua đường mạng được. Tôi đột nhiên giật mình. Bàng Giai Hâm trong ảnh không giống trong trí nhớ của tôi. Nói cách khác, có lẽ chỉ có tôi nhớ cậu ấy như thế nào. Vả lại, cậu ấy bảo tôi cẩn thận với gương, lại liên tưởng đến sự bất an không thể giải thích được từ khi còn nhỏ. 11. Cho đến khi học trung học, tôi và bố mẹ tất cả đều sống trong ngôi nhà cũ mà bà để lại. Phòng của tôi là được sửa từ nhà kho. Bên giường có một tủ quần áo cũ, một cánh tủ bên trong, toàn bộ là gương. Mỗi đêm trước khi đi ngủ, tôi luôn để bố tôi dùng khăn trải giường che cái gương lại. Bố tôi luôn cau mày. Trẻ con sao lại khó tính như vậy? Nhưng tôi nhất định phải để ông ấy che lại. Tôi luôn cảm thấy, miễn là tôi không nhìn vào gương, tôi trong đó sẽ làm những động tác khác nhau. Đặc biệt là sau khi tắt đèn vào ban đêm, có lẽ tôi trong gương sẽ đứng dậy khỏi giường. Cô ta sẽ nằm trên mặt gương lặng lẽ nhìn tôi ngủ. Nhưng nhìn đi nhìn lại, cô ta có muốn làm gì đó nguy hiểm hơn không? Chẳng hạn như đột nhiên đưa tay ra và nắm lấy cổ tôi, hoặc kéo tôi vào gương. Còn cô ta sẽ ra ngoài và thay thế tôi. Nỗi sợ này giống như một hạt giống. Sau khi chôn trong lòng tôi đã mọc rễ, đâm chồi, nảy lộc. Lâu rồi, tôi không dám đứng trước gương lâu. Ngay cả khi rửa mặt có bọt văng vào mắt, tôi nhất định phải mở to mắt để đảm bảo nhìn thấy tôi trong gương là bình thường. Ít nhất là giống hết tôi.
Tôi đã nói với Bàng Giai Hâm chuyện này. Sao thế này? Cậu ấy thờ ơ. Trong gương không phải là cậu sao? Sau khi nghe cậu ấy nói, tôi đã suy nghĩ rất lâu. Tôi trong gương là tôi ư? Vậy tôi bên ngoài là ai? Không bỏ cuộc, tôi lại chạy đi hỏi mẹ tôi. Đúng vậy, trong gương không phải là con sao? Bố tôi cũng gật đầu. Không sai, trong đó là con đấy. Tôi bắt đầu bối rối hơn. Trong gương là tôi. Vậy tôi là ai? Mọi người đều biết tôi trông như thế nào, nhưng tôi thì chỉ có thể nhìn thấy bản thân. Thông qua hình ảnh trong gương, tôi chỉ có thể nói với chính mình, người trong gương là tôi. Nhưng cảm giác bất an này càng ngày càng nghiêm trọng. Đôi khi tôi còn cảm thấy tôi mới là người bị mắc kẹt trong gương. Tôi bắt đầu từ chối màu sắc tươi sáng. Mặt gương sẽ phản chiếu ánh sáng, vì vậy thế giới trong gương không nên có những thứ sáng sủa. Người lớn không nghĩ vậy. Nói đây chỉ là suy nghĩ của trẻ con. Lớn lên là được rồi. Tôi phải giả vờ giấu nó đi, để thời gian phủ lên nó từng lớp ngăn cách. Hình như lớn lên thực sự có thể khiến chúng ta quên đi nỗi sợ hãi. Nhưng hình như không thật sự quên. Nó vẫn bị mắc kẹt ở đâu đó trong ký ức, không biết khi nào sẽ bị lôi ra ngoài lại. Trong lớp tâm lý học tháng trước, giáo viên đột nhiên hỏi một câu hỏi, vì trong lý thuyết gương lê cân. Trong mắt em bé, hình ảnh trong gương chính là bản thân nó. Vậy theo đó, thì bản thân là ai? Nếu ý thức có thể thay đổi thì, trong thời gian này, chúng ta có thể hiểu được có hai tôi tồn tại cùng một lúc không? Điều này khiến cho trí nhớ nhiều năm bị đóng bụi của tôi đột nhiên tuôn ra. Mỗi đứa trẻ có thể có ít nhiều ám ảnh. Tuổi thơ, tuổi tác ngày càng lớn hơn, những ám ảnh này sẽ mờ đi. Nhưng sự khác biệt là, một ngày nào đó khi tôi trưởng thành, nhớ lại nỗi sợ hãi của năm đó. Nỗi sợ đó đã trở thành hiện thực. Bởi vì tôi đã nhìn vào gương vô số lần tin rằng người bên trong chính là tôi. Cho nên cũng sẽ có vô số tôi tồn tại. Nhưng khi tôi nghĩ rằng cuối cùng tôi đã tìm ra sự thật, điện thoại bỗng đổ lên hồi chuông. Bàng Giai Hâm đã trả lời tôi. 12 cậu ấy đã gửi một đoạn sóng đi ông. Nó tồi lắm. Tôi đến mức tôi nghi ngờ cậu ấy không có bật cam. Giọng cậu ấy cũng thấp, nghe rất mơ hồ, giống như là bị người ta che chặt miệng lại. Một thứ âm thanh từ khe hở nhỏ thoát ra. Tôi phải tăng âm lượng lên mức tối đa, kề sát bên tai thì mới nghe được. Phan Diệp, chắc bây giờ cậu cũng bối rối như tôi. Nhưng cậu may mắn hơn tôi nhiều. Nói cho cùng tôi không có ai để nói chuyện này cùng. Nhưng trước đó, tôi muốn kết thúc câu chuyện của mình. Tôi nghĩ cậu là người duy nhất tin. Vì vậy, cậu hãy kiên nhẫn chút nhé. Sau khi tốt nghiệp tiểu học, tôi và bố đến thành phố. Mẹ kế tôi rất trẻ, trông không già hơn tôi mấy tuổi. Cô ta có thai rồi, bố tôi tối ngày cứ quấn lấy cô ta. Không quên gọi tôi ăn cơm thì quên gọi tôi dậy đi học. Sau này để tiện hơn, họ thuê cho tôi một phòng đơn nhỏ gần trường. Trường học tồi tệ của tôi thậm chí còn không có ký túc xá cho tôi. Giờ nghĩ lại, nếu lúc đó cùng đám bạn sống trong ký túc xá thì sao? Có lẽ vẫn chưa đến lúc xảy ra chuyện này. Mỗi ngày tôi đều đi học một mình nấu ăn, ngủ nghỉ. Làm gì cũng chỉ có một mình. Sau đó, cuối cùng khó lắm tôi mới kết bạn được. Cuối cùng cũng có người nói chuyện với tôi. Bố tôi đột nhiên ly hôn với mẹ kế của tôi. Nói là phát hiện đứa bé không phải của ông ta. Lúc đó còn học trung học cơ sở, cũng không hiểu chuyện gì đã xảy ra. Và lại từ sau khi bố đưa tôi đi lại bắt đầu bia rượu. Tôi lại chuyển nhà, tôi lại phải chuyển trường lần nữa. Tính khí của bố tôi càng ngày càng tệ. Tôi không dám về nhà. Cũng may trường mới có ký túc xá. Nhưng bởi vì tôi vừa chuyển trường, nên họ xếp phòng đơn cho tôi, không có bạn cùng phòng. Nói ra, có thể cậu không tin. Nửa năm sau, tôi về nhà. Bố tôi càng bê tha hơn. Nhìn tôi hỏi, cậu là tiểu tử hàng xóm vừa mới chuyển đến à? Tôi lấy chút tiền trong nhà đi, rồi lặng lẽ chuyển về ký túc xá. Nhưng để không thu hút sự chú ý của người quản lý, mỗi ngày tôi đều lén lút. Thực ra luyện ra thần công khiến người ta không chú ý đến. Nhưng tôi quá cô đơn. Không ai nói chuyện với tôi, không ai mời tôi đi chơi. Tôi chỉ có thể trốn trong ký túc xá. Người duy nhất có thể nhìn thấy là chính mình trong gương. Tôi bắt đầu nhớ lại quá khứ. Nhớ về thời gian từng chơi với cậu. Rồi tôi nhớ ra, cậu đã từng hỏi tôi ai đang ở trong gương. Tôi nghĩ, người trong gương lúc đó không phải là tôi. Là người khác cũng tốt. Dù sao cũng có thể nói chuyện với tôi. Rồi một ngày, khi tôi nhìn vào gương, phát hiện tôi trong gương thật sự không giống.
Ban đầu là tóc trái của tôi. Cậu còn nhớ chỗ đó không? Bởi vì khi tôi còn nhỏ, tôi đã nghịch đốt một mảng tóc. Sau này vẫn chưa mọc dài thêm. Nhưng hôm đó khi tôi nhìn vào gương, lại phát hiện chỗ tóc hỏng đó không có. Sau đó, những điểm khác biệt khác ngày càng nhiều. Vết bớt trên cổ tôi, nốt ruồi trên dải tai, nhiều đốm trên mũi, vân vân. Nhưng sau đó tôi nghỉ hè về nhà mẹ tôi. Bà ấy đột nhiên hỏi tôi sao tôi trông khác thế. Không giống như trước một chút nào. Còn hỏi tôi vì sao không thích ăn thịt cừu nữa. Nhưng tôi không bao giờ ăn thịt cừu. Từ từ, ký ức của họ về tôi ngày càng trở nên thái quá. Cái gì mà hồi nhỏ thích đọc sách lịch sử, cái gì mà tay phải 6 ngón. Nhưng tôi biết người mà họ nói không phải là tôi, là người trong gương. Lúc đầu tôi rất suy sụp, tìm kiếm những người còn nhớ con người thật của tôi. Nhưng phản ứng của họ nhất trí một cách đáng ngạc nhiên, giống như ký ức của mọi người đều bị thay đổi. Họ biến tôi thành một hình dạng khác, giống tôi, nhưng không hoàn toàn là tôi. Cho đến một ngày tôi gặp cậu ta. Khi tôi ngủ vào ban đêm, thấy hắn chui ra khỏi gương. Tôi sợ chết khiếp, nhưng chỉ có thể nhắm mắt giả vờ ngủ. Cậu ta không hại gì tôi, chỉ là ghé qua xem thôi, quay lưng rời đi. Sau đó không lâu, trong nhóm bạn của mẹ, tôi đã thấy ảnh của họ. Cậu biết điều kỳ lạ nhất là gì không? Thỉnh thoảng, tôi luôn nhìn thấy ảnh của cậu ta ở những bức hình khác nhau. Có lúc xuất hiện trong hình bố mẹ tôi khoe, đôi khi xuất hiện trong album ảnh của riêng tôi, nhưng bất kể khi nào, cậu ấy luôn thay đổi. Cho đến năm ngoái, tôi không thể chịu nổi cảm giác này. Dù gì tôi cũng là tôi thật. Cho dù cuộc sống của tôi chỉ là một sợi lông gà, nhưng cũng không đến lượt cậu ta thay thế. Tôi lấy hết can đảm để về nhà, nhưng khi vào khu phố, tôi đã đụng phải cậu ta cùng mẹ tôi. Và bố dượng tôi 3 người đang đi ra. Cậu ta trở nên khác tôi nhiều rồi. Không chỉ ngoại hình, ngay cả thần thái động tác cũng không giống nhau. Nhưng họ nói cười cười đi ngang qua tôi. Mà mẹ tôi chẳng thèm ngó đến tôi một tí gì. Tôi như một người lạ. Mà cậu biết không Phan Diệp, trong trí nhớ của tôi, mẹ tôi chưa bao giờ cười dịu dàng như vậy với tôi. Họ giống như mẹ con thật sự. Kể từ đó, tôi đã chấp nhận một thực tế. Có lẽ cậu ta mới là Bành Giai Hâm thật, còn tôi mới là hình ảnh trong gương. Một hình ảnh không phù hợp. Nói đến đây, hình ảnh đột nhiên lắc một chút. Một tia sáng lọt vào từ cạnh màn hình, làm lộ ra gương mặt của Bành Giai Hâm. Mặc dù chỉ có một khoảnh khắc, nhưng tôi vẫn thấy rõ ràng. Trên khuôn mặt đó chỉ có một lớp da mịn màng, trắng sứ hoàn hảo, không có ngũ quan. Dường như cậu ta không nhận ra, nên vẫn tiếp tục nói. Nếu như cậu tin những lời tôi vừa nói, sau đó, những điều tiếp theo có thể giúp cậu. Tôi lên mạng tìm kiếm rất nhiều bậc vĩ nhân, nói đến thông tin phục sinh qua gương, nhưng họ cũng không ngoại lệ đều nói rằng một ngày nào đó, đột nhiên nhìn thấy một sinh vật hình người rất giống mình. Sinh vật đó rất thù địch, muốn rớt cả nguyên chủ sau đó thay thế nguyên chủ. Nhưng điều tôi không hiểu là vì chúng ta chưa thực sự nhìn thấy chính mình. Tất cả những gì chúng ta thấy đều là hình ảnh trong gương. Khi nhìn thấy phản ứng đầu tiên của họ, chẳng phải giống như soi gương sao? Tôi đã nghĩ rất lâu, kết hợp với những gì cậu đã từng hỏi tôi và trải nghiệm của riêng tôi. Sự thật có thể là như vậy, họ không xuất hiện từ hư không, sau đó liên tục bắt chước chúng ta, bằng cách thay đổi ký ức của những người xung quanh chúng ta trước, biến chúng ta thành một diện mạo mới. Trong mắt của họ, sau đó sẽ có rất nhiều vật thực nghiệm xuất hiện, dựa trên những gì họ nhớ về chúng ta, hình dáng thay đổi đi, cho đến khi hoàn toàn phù hợp, một tôi mới xuất hiện. Suy cho cùng, chỉ có người khác mới thực sự biết chúng ta trông như thế nào. Tôi trong gương không cần sự chấp thuận của tôi, chỉ cần của người thân của tôi. Đến lúc đó, tôi không còn là tôi nữa, mà là cậu ta. Và sau nhiều năm, cậu có thể gửi tin nhắn cho tôi. Tôi đoán có lẽ cậu gặp phải vấn đề tương tự. Dù sao chuyện này là do cậu nhắc sớm. Không phải tôi nghĩ có lẽ chỉ có cậu đi trước một bước, trở thành hình dáng mà cậu đáng phải trở thành trong mắt người thân, mới không bị cậu ta thay thế. Tất nhiên, tất cả đều dựa trên tin nhắn mà Phan Diệp thật gửi cho tôi thôi. Sau đi ông dừng lại ở đây. Hình đại diện của đối phương lại một lần nữa chuyển sang màu xám. Tôi đang định hỏi cậu ta thì cửa phòng đột nhiên mở ra. Bố mẹ tôi đi vào với một bát nấm đông cô với thịt gà. 13, Diệp, còn ăn hết đi. Mắt mẹ tôi hơi đỏ. Tôi nhớ trong nhật ký của bố tôi bị dị ứng với nấm đông cô. Nhưng tôi do dự nhìn vào chút nấm đông cô trong bát. Miễn là con ăn xong cái này, bố mẹ có thể tin con có thật sự là con gái của chúng ta không? Bố mẹ không muốn vì chuyện này mà thao thức lo lắng nữa. Tôi không nói gì cả, lặng lẽ nhận lấy cái bát trong tay mẹ tôi. Nhưng tôi có thực sự dị ứng với nấm đông cô không?
Tôi vắt óc nghĩ, nhưng không thể phát ra một chút ký ức liên quan nào. Diệp, xin lỗi. Ăn một chút thôi, ăn một chút là có thể chứng minh được rồi. Được ạ, tôi bình tĩnh lại cho từng miếng nấm vào trong miệng. Ánh mắt họ dần dần trở nên thất vọng. Nước mắt rơi vào trong bát, tôi vẫn không dừng lại. Trong ký ức của họ và bản thân tôi, rốt cuộc cái nào mới là thật? Bây giờ tôi cũng không thể phân biệt được nữa. Có lẽ như trong Sỏ Đi ông Bàng Giai Hâm nói, con gái trong ký ức của họ đã bị thay thế bởi một người khác rồi. Tôi cũng từ từ mà trở nên giống cô ta. Đánh mất danh tính, đánh mất gương mặt. Hoặc là tôi chỉ là một thực nghiệm trong thế giới gương. Sau khi tôi biến mất, ngày mai sẽ có một tôi khác xuất hiện. Một người khác bị dị ứng với nấm đông cô. Tầm nhìn ngày càng mờ. Hơi thở của tôi cũng trở nên khó khăn hơn. Diệp à, tôi nghe bố mẹ gọi tên tôi. Tôi sẽ biến mất sao? Tôi nhắm mắt lại. Cứ để mọi chuyện xảy ra. Trong miệng đột nhiên bị nhét vào một cái gì đó đắng đắng. Không khí từ từ trở nên êm hơn. Tôi mở mắt ra. Bên cạnh là bố mẹ tôi, nước mắt lưng tròng. Diệp thực sự là con. Thật sự là con gái tôi rồi. Thành công rồi ư. Tôi cảm thấy cơ thể không còn chút sức lực nào. Cứ thế mà tựa vào lòng mẹ nôn ra. Mẹ tôi cứ lau nước mắt. Diệp, con gái của mẹ. Con cũng về rồi. Thật sự đã về sao? Tôi cố gắng nở một nụ cười. Bố ơi, mẹ ơi, hai người nghĩ con là con ư. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Bạn cùng phòng Trịnh Thiến Phi nói, tối qua cậu ta mơ thấy một số điện thoại. Sau khi tỉnh mộng nhớ rõ ràng. Hello mấy ní, xem video hay thì hãy đăng ký hội viên, like, comment, donate ủng hộ kênh nhé. Các cậu nói xem tôi có nên chủ động thêm WeChat của bên kia không? Tại phòng ngủ, cậu muốn chúng ta làm chứng kiến cuộc trò chuyện bằng giọng nói đầu tiên của cậu ấy với bạn trai. Kết nối giọng nói, bên kia gọi, em bé. Mặt của Trịnh Thiến Phi đỏ ửng lên, hỏi đối diện, anh đã ăn cơm chưa? Chưa, bạn cùng phòng đứng ở bên cạnh, vẻ mặt cười. Không ngừng nháy mắt cho Trịnh Thiến Phi. Trịnh Thiến Phi vừa cầm tay đẩy, hắn vừa cố gắng tìm chủ đề trò chuyện với Ngô Nhiễm Quân. Giọng nói của Ngô Nhiễm Quân không khó nghe. Thật kỳ lạ. Làm thế nào để mô tả nó? Lợi quái dị này khác với cái lưỡi to. Người mắc bệnh lưỡi to nói chuyện không suông. Cho người ta cảm giác là phát âm không linh hoạt. Lưỡi bị cứng. Mà Ngô Nhiễm Quân nói từng chữ một. Không giống như lưỡi bị cứng, mà giống như là lưỡi quá nặng để nhấc lên. Khó nói chuyện. Chỉ có thể phát ra ngoài một chữ, hai chữ. Tình huống này giống như miêu tả của Hoắc Tình. Tôi lặng lẽ lắng nghe, sợ hãi. Chán toát ra, nằm xuống sau lưng.